Hé lộ Trung Quốc từng chuẩn bị chiến tranh với Mỹ dưới thời ông Trump. Hàn Quốc tập trận phô diễn sức mạnh sau khi Triều Tiên thử loạt tên lửa. Chuyên gia Trung Quốc lo biến chủng SARS-CoV-2 nguy hiểm xuất hiện trên nhiều loài vật. Gia đình tỷ phú giàu hàng đầu Romania qua đời khi máy bay đâm vào tòa nhà. Mưa lớn kỷ lục nhấn chìm nhiều thành phố Trung Quốc. Dung nham thi nhau tuôn trào khi núi lửa ở La Palma tiếp tục sụp đổ. Vỡ òa khi cặp song sinh dính liền người Yemen được cứu sống. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Quân đội Trung Quốc từng lo ngại Hoa Kỳ sẽ tấn công sau một loạt hành động mà Bắc Kinh cho là khiêu khích. Trong những ngày cuối nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump, theo báo South China Morning Post dẫn một nguồn tin quân sự hé lộ. Khi đó, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, đã can thiệp. Ngày 30 tháng 10 năm ngoái, ông gọi điện cho người đồng cấp Trung Quốc, Thượng tướng Lý Tác Thành, sau khi tình báo Mỹ cho biết Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã nâng mức sẵn sàng chiến đấu. Tuy nhiên, theo nguồn tin thân cận với PLA, cuộc gọi của tướng Milley không thể trấn an Trung Quốc. Đến tháng 11, Bắc Kinh lại vô cùng tức giận với chuyến thăm không báo trước của chuẩn đô đốc Hải quân Mỹ Michael Studeman đến Đài Loan. Sau đó, truyền thông hòn đảo đưa tin, đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Kelly Craft và Ngoại trưởng Mike Pompeo cũng có kế hoạch đến Đài Loan, khiến cho cơn tức giận của Bắc Kinh càng thêm sôi sục. Nguồn tin cho biết, hàng loạt tin tức ập tới chỉ vài tuần sau cú điện thoại đầu tiên của tướng Milley, khiến Trung Quốc cho rằng chính quyền ông Trump đang thực hiện chiến lược khiêu khích, nhử mồi để PLA tung đòn đáp trả. Từ đó dẫn tới xung đột, thậm chí là một cuộc chiến bùng nổ. PLA lập tức bày tỏ nỗi quan ngại trên với tùy viên quốc phòng đại sứ quán Mỹ ở Bắc Kinh. Trong khi đó, cấp dưới của ông Lý Tác Thành cũng tìm cách truyền đạt quan điểm của một số kênh ngoại giao phi quân sự như duy trì đầu mối liên lạc với Tổng lãnh sự quán của Mỹ tại Hồng Kông. Sau khi PLA bày tỏ quan ngại được vài tuần, tướng Milley đã gọi cú điện thoại thứ hai cho ông Lý vào tháng 1. Tiếp đó, cả bà Craft và Ngoại trưởng Pompeo đều thông báo hủy bỏ chuyến thăm đến Đài Loan. Tuy vậy, quân đội Mỹ đã thực hiện ít nhất 17 chuyến bay gần bờ biển phía nam Trung Quốc, huy động cả máy bay ném bom chiến lược B-52 và B-1B trong năm 2020, cao hơn 30% so với năm trước đó. Trong giai đoạn chạy nước rút bầu cử Mỹ, một số ý kiến cho rằng ông Trump có thể muốn tăng cơ hội thắng bầu cử bằng cách phát động tấn công Trung Quốc và tạo nên bất ngờ tháng 10. Diễn biến này cộng với việc Mỹ tăng cường sự hiện diện quân sự ở Biển Đông đã khiến Bắc Kinh không biết phải phản ứng như thế nào. Trích lời chuyên gia Chu Thần Minh nhận định, cuối cùng, điều PLA phải làm là tăng cường mức độ sẵn sàng giao tranh. Ngày 21 tháng 10 năm ngoái, tất cả 5 chiến khu của Trung Quốc đều ở trong tình trạng cảnh giác cao độ, buộc lòng Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper phải thúc đẩy tướng Mark Milley một lần nữa liên hệ với người đồng cấp Trung Quốc. Ngày 6 tháng 1, Mỹ nổ ra vụ tấn công xâm chiếm Điện Capitol, khiến Bắc Kinh cho rằng tình hình ở Washington ngày càng mất kiểm soát. 2 ngày sau đó, tướng Milley gọi điện cho ông Lý Tác Thành lần thứ hai. Trong buổi điều trần trước Quốc hội gần đây, tướng Milley khẳng định thông điệp của ông với phía Trung Quốc luôn nhất quán. Đó là hãy bình tĩnh, ổn định và xuống thang căng thẳng. Đến ngày 30 tháng 1, khi ồn ào bầu cử của Mỹ tạm lắng dịu, tình báo Mỹ xác nhận PLA đã hạ mức độ sẵn sàng giao tranh. Hai miền Nam Bắc Triều Tiên hôm nay 4 tháng 10 đã nối lại đường dây nóng giữa lúc Bình Nhưỡng yêu cầu Seoul nỗ lực cải thiện mối quan hệ và chỉ trích cộng đồng quốc tế áp đặt tiêu chuẩn kép đối với chương trình phát triển vũ khí của Triều Tiên. Đài KCNA cho biết đường dây nóng liên triều chính thức được nối lại vào 9 giờ sáng nay. Hàn Quốc xác nhận sẽ liên hệ thường xuyên với Triều Tiên 2 lần một ngày thông qua các đường dây nóng quân sự và các kênh liên lạc khác do Bộ Thống nhất của Hàn Quốc phụ trách. Ngoại trừ kênh liên lạc hải quân sẽ tuân theo các nền tảng quốc tế dành cho các tàu thương mại, Bộ Thống nhất của Hàn Quốc bày tỏ hy vọng hai nước có thể sớm đối thoại sâu sắc hơn, làm giảm căng thẳng và tiến tới hòa bình lâu dài. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng khẳng định đường dây nóng liên lạc góp phần ngăn cản xung đột không đáng có, cũng như giúp xoa dịu căng thẳng quân sự ở khu vực. Mặt khác, vào ngày 1 tháng 10 vừa qua, quân đội Hàn Quốc tiến hành các cuộc tập trận trên không và trên biển trong lễ kỷ niệm 73 năm ngày các lực lượng vũ trang. Buổi lễ với sự góp mặt của Tổng thống Moon Jae-in diễn ra chỉ vài giờ sau khi Triều Tiên thông báo đã phóng thử một tên lửa phòng không mới được phát triển. Chính phủ và quân đội sẽ đáp trả mạnh mẽ bất kỳ hành động nào đe dọa đến tính mạng và sự an nguy của người Hàn Quốc. Tổng thống Moon Jae-in phát biểu từ tàu sân bay trực thăng đổ bộ Manado, tuyệt nhiên không nhắc đến Triều Tiên.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, các lực lượng vũ trang Hàn Quốc đã tổ chức cuộc tập trận đổ bộ tại địa điểm mà Hoa Kỳ từng tiến hành chiến dịch quân sự trong chiến tranh Triều Tiên vào tháng 7 năm 1950. Triều Tiên đã thử tên lửa 2 lần trong tuần qua và ít nhất 4 lần trong tháng 9. Theo lời Bình Nhưỡng, các vụ thử chỉ nhằm tăng cường khả năng quốc phòng giống như các nước khác. Trong khi chỉ trích chính sách thù địch và tiêu chuẩn kép của Hàn Quốc và Hoa Kỳ, lãnh đạo Kim Jong-un vẫn khẳng định ông không có lý do gì để tấn công miền Nam. Tỷ phú Dan Perescu, 68 tuổi, người giàu có hàng đầu Romania, đã thiệt mạng cùng vợ, con trai và 5 người khác khi máy bay của họ đâm vào một tòa nhà bỏ hoang ở nước Ý vào hôm Chủ nhật 3 tháng 10. Tỷ phú Dan được cho là đã điều khiển máy bay một động cơ Pilatus PC-12. Nó được nhìn thấy bốc cháy trước khi đâm vào tòa nhà văn phòng đang sửa chữa ở một thị trấn miền đông nam Milan. Tai nạn kinh hoàng xảy ra chỉ vài phút sau khi máy bay cất cánh ở sân bay Linate của Milan vào khoảng 1 giờ chiều. Cơ quan hàng không ANSV của Ý đã mở cuộc điều tra. Hộp đen của máy bay đã được thu giữ. Cố tỷ phú người Romania sở hữu tập đoàn xây dựng khổng lồ cũng như nắm trong tay hệ thống siêu thị và trung tâm thương mại. Theo đài CCTV, trận mưa lớn bậc nhất năm 2021 đã trút xuống khu vực Đông Bắc tỉnh Liêu Ninh của Trung Quốc trong 2 ngày cuối tuần qua. Hậu quả đã khiến cho nhiều tuyến đường và khu dân cư ngập nghiêm trọng, giao thông bị gián đoạn và nhiều người dân đang bị cô lập. Tại quận Văn Thánh, thành phố Liêu Dương, một tòa nhà chung cư bị dòng lũ bao vây khiến cho 20 người bị mắc kẹt bên trong. Nhưng sau 3 giờ giải cứu, đội cứu hộ đã đưa được các cư dân ra ngoài. Đội cứu hộ còn giúp đỡ nhiều người khác mắc kẹt trong ô tô, nổi lên bền giữa dòng nước. Từ 6 giờ sáng đến 3 giờ chiều ngày hôm qua, lượng mưa trung bình của toàn tỉnh Liêu Ninh là 14,9 cm, trong khi ở thành phố Liêu Dương, lượng mưa lên tới 61 cm và ở thành phố Bản Khê là 40,7 cm. Giới chức địa phương và đài truyền hình liên tục thông báo về các biện pháp phòng tránh lũ. May mắn đến giờ chưa ghi nhận thương vong. Bão Sahin tấn công vào Oman hôm Chủ nhật, khiến cho nhiều chuyến bay bị hủy, 3 người thiệt mạng và nhiều cư dân ven biển phải sơ tán khẩn cấp. Trong số các nạn nhân qua đời, bao gồm một đứa bé bị dòng nước cuốn trôi. Ngoài ra, 2 công nhân tử vong khi ngôi nhà của họ trên sườn đồi bị sụp đổ. Truyền hình địa phương cho biết, nhiều phương tiện ngập phân nửa dưới dòng nước lũ đục ngầu. Hôm qua, tâm bão cách thủ đô Muscat của Oman khoảng 64 km và đạt sức gió 120 km/h. Oman có dân số khoảng 5 triệu người và đa phần sống quanh thủ đô Muscat. Hiện hơn 2.700 người đã dọn đến trung tâm lánh nạn. Giới chức cho biết, từ giờ đến sau khi bão tan, mọi tuyến đường ở thủ đô chỉ cho các phương tiện ứng phó khẩn cấp và chở đồ viện trợ được phép lưu thông. Các chuyên gia y tế Trung Quốc đang kêu gọi giám sát chặt hơn virus corona trên động vật hoang dã, cảnh báo rằng việc lây lan virus giữa các loài khác nhau sẽ làm nảy sinh biến chủng mới nguy hiểm hơn. Đã có hàng loạt loài vật dương tính COVID-19, gây lo ngại biến chủng có thể tiếp tục xuất hiện bất ngờ. Ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Trung Quốc cho rằng các loài vật như chồn sẽ là mối đe dọa lớn nếu chúng truyền ngược lại virus SARS-CoV-2 cho con người. Ông Cao Phúc kêu gọi cần phải xét nghiệm sàng lọc quy mô lớn virus SARS-CoV-2 ở các loài động vật trên cạn và trên biển, đặc biệt là các loài có nguy cơ truyền bệnh cao. Theo ông Cao, hiện có 11 loài được báo cáo đã nhiễm COVID-19 trong môi trường tự nhiên, bao gồm hổ, gorilla, báo tuyết và chồn. Thêm 14 loài khác được xác định dương tính trong phòng thí nghiệm, nhưng đó có lẽ chỉ là phần nổi của tảng băng. Các chuyên gia nhận định họ còn cho rằng phải xét nghiệm rộng rãi hơn để ngăn biến chủng tiến hóa mạnh mẽ trên nhiều loài vật, rồi truyền ngược lại cho con người, đe dọa sức khỏe cộng đồng. Dung nham nóng đỏ đã tiếp tục phun trào lên không trung từ núi lửa Grumpe Vecchia trên đảo La Palma, thuộc quần đảo Canary của Tây Ban Nha vào đêm Chủ nhật 3 tháng 10. Sau khi sườn phía bắc của Grumpe Vecchia bị sụp đổ khiến cho dung nham chảy nhanh hơn, sự hình thành nhanh chóng của dòng dung nham mới đang đe dọa nhiều thị trấn. Kể từ đợt phun trào đầu tiên ngày 19 tháng 9, dòng dung nham đã phun ra từ sườn phía tây của núi lửa Grumpe Vecchia rồi chảy ra biển, khiến cho hơn 900 ngôi nhà cùng nhiều đồng điền trồng chuối bị phá hủy hoàn toàn. Các nhà chức trách phải phong tỏa 3 ngôi làng ven biển, khiến khoảng 6.000 người phải sơ tán. Ngày 28 tháng 9, chính phủ Tây Ban Nha đã ban bố đảo La Palma là khu vực thảm họa, mở đường cho các biện pháp cứu trợ khẩn cấp. Cuối tuần qua, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã thực hiện chuyến thăm lần thứ 3 đến La Palma và cho biết chính phủ sẽ phê duyệt 206 triệu euro. Làn sóng di cư từ Haiti, quốc gia nghèo nhất ở châu Mỹ, lại tiếp tục làm dấy lên lo ngại. Ngoài những người đã đến được biên giới Mexico-Hoa Kỳ, hàng trăm người khác vẫn đang lênh đênh trên biển mỗi ngày để mong được một tấm vé thực hiện giấc mơ Mỹ.
trong bối cảnh quê nhà của họ đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng chính trị và nhân đạo ngày càng sâu sắc. Sự di cư này không chỉ làm giới chức Mỹ đau đầu mà những quốc gia trong khu vực cũng bị ảnh hưởng không kém và đang phải tổn hao sức người sức của để trông chừng đẩy lùi thực trạng này. Theo truyền hình Cuba, hơn 400 người di cư Haiti đã đến bờ biển các tỉnh miền Đông và miền Trung nước này trong những tuần gần đây khi họ cố gắng tìm đường đến bang Florida của Mỹ. Chính phủ Cuba thông báo họ sẽ tổ chức đưa những người di cư về lại Haiti. Lực lượng phòng vệ Hoàng gia Bahamas cho biết họ đã triển khai các tàu tuần tra đến đông nam Bahamas để phòng thủ trước làn sóng di cư từ Haiti. Các tàu của Bahamas đã chặn hơn 1.000 người Haiti trong 10 ngày qua. Đa số những người này đi trên những chiếc thuyền buồm nhỏ đông đúc chật kín người. Theo thống kê, khoảng 30.000 người Haiti đã đến biên giới Hoa Kỳ-Mexico trong những tuần gần đây để tìm cách xin tị nạn tại Hoa Kỳ. Tuy vậy, chính quyền Hoa Kỳ đã trục xuất khoảng 5.000 người trở lại Haiti. Cựu đặc phái viên Hoa Kỳ tại Haiti, Daniel Foote, người từ chức vào tuần trước vì không đồng tình với cách trục xuất người tị nạn của chính quyền Tổng thống Joe Biden, đã chia sẻ rằng tình hình tại Haiti đang sụp đổ đến mức chính quyền nước này chẳng thể hỗ trợ được gì cho những người tị nạn phải hồi hương. Một sự kiện đáng chú ý được ghi nhận cuối tuần qua tại Mexico khi hàng chục người biểu tình đã xông thẳng vào một cuộc họp của Tổng thống Andrés Manuel López Obrador với các quan chức cấp cao. Nguồn tin từ Reuters cho biết đây là những người đã bị ảnh hưởng bởi cơn bão Grace ở Mexico hồi tháng 8 vừa qua và đang cố gắng tìm kiếm sự viện trợ từ chính phủ. Các video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy hàng chục đang xô đẩy qua cửa một hội trường ở thành phố thuộc bang Puebla, miền trung Mexico, nơi Tổng thống và các quan chức đang báo cáo về việc vận chuyển hàng cứu trợ cho các nạn nhân. Những người biểu tình đã đến gần Tổng thống và yêu cầu được nói chuyện với ông. Trước tình trạng hỗn loạn bất ngờ này, Tổng thống López Obrador đã đứng dậy khỏi ghế, cầm lấy micro và yêu cầu họ giữ im lặng. Sau đó, ông hứa với họ rằng các quan chức sẽ cùng lắng nghe và xem xét các yêu cầu của họ. Vào tháng 8, bão Grace mạnh cấp 3 đã tấn công bờ biển vịnh Mexico, khiến cho 8 người chết, cũng như gây ra nhiều thiệt hại ở một số bang phía đông và trung tâm đất nước. Hôm 3 tháng 10, Chủ tịch Hiệp hội các nhà bán lẻ xăng dầu Brian Mandelson cho biết các nguồn cung nhiên liệu đã được cải thiện rõ rệt ở Scotland và Midland, cũng như các vùng phía Bắc nước Anh. Tuy nhiên, nguồn cung cấp nhiên liệu ở London và Đông Nam nước này vẫn đang khan hiếm. Nhiều trạm xăng sắp hết nhiên liệu. Cuộc khảo sát mới đây của Hiệp hội trên 1.000 trạm xăng, chỉ 68% trong số có cả xăng và dầu, trong khi 16% hoàn toàn cạn kiệt nguồn cung. Đồng Chủ tịch đảng Tory Oliver Dowden cho biết, chính phủ đang thực hiện các bước để giải quyết các vấn đề trong chuỗi cung ứng và khoảng 200 quân nhân sẽ được triển khai để hỗ trợ vận chuyển nhiên liệu đến các trạm xăng bắt đầu từ ngày 4 tháng 10. Ông Dowden nhấn mạnh, vấn đề không phải do thiếu xăng mà xuất phát từ tình trạng đứt gãy chuỗi cung ứng. Tình trạng thiếu tài xế vận tải hàng hóa đã khiến việc vận chuyển nhiên liệu đến các trạm xăng dầu bị trì trệ. Nguồn lực lao động thiếu hụt do nhiều nguyên nhân, trong đó có đại dịch Covid-19, Brexit, lực lượng lao động già và lương thấp và điều kiện làm việc kém. Theo số liệu mới nhất từ Hiệp hội Thương mại Logistics Vương quốc Anh, nước này đang phải đối mặt với tình trạng thiếu khoảng 100.000 tài xế xe tải, một khoảng trống khó có thể sớm lấp đầy. Sự thiếu hụt tài xế và sự mất cân bằng trong cung cầu do các quy định mới về việc làm hậu Brexit nhằm hạn chế việc nhập cảnh của những người có tay nghề thấp đã khiến cho Vương quốc Anh rơi vào cảnh thiếu nhiên liệu và giảm nguồn cung cho các siêu thị. Bộ trưởng Giao thông Vận tải Grant Shapps đã thừa nhận rằng việc quyết định rút khỏi Liên minh châu Âu EU là một yếu tố dẫn đến sự hỗn loạn ở Anh. Tuy nhiên, Thủ tướng Boris Johnson và các giới chức đã lảng tránh vấn đề này. Một bệnh viện tư ở Jordan vừa phẫu thuật cứu sống thành công một cặp song sinh dính liền người Yemen, Mohammed và Ahmed ở Amman. Bác sĩ Hamouri, tổng giám đốc bệnh viện chuyên khoa cho biết đội ngũ y tế đã mất khoảng 8 giờ để hoàn thành ca phẫu thuật. Tình trạng của hai bé rất tốt. Hai bé có thể xuất viện sau 2 tuần nữa. Ông nói thêm trong cuộc họp báo vào hôm 3 tháng 10. Theo Reuters, cặp song sinh chào đời vào ngày 17 tháng 12, dính liền bởi khung xương sườn và dạ dày. Yasser al-Baketi, cha của hai bé, cho hay anh phải tìm đến các bệnh viện ở nước ngoài để mang lại cơ hội sống cho hai bé do nguồn lực hạn chế của hệ thống y tế ở Yemen. Theo Liên Hợp Quốc cảnh báo, Yemen đang đối mặt với nguy cơ thảm họa nhân đạo tồi tệ nhất thế giới. Nhiều năm qua, quốc gia Trung Đông luôn ngập chìm trong khói lửa từ cuộc nội chiến giữa phiến quân và chính quyền Yemen. Cuộc chiến vẫn chưa có dấu hiệu đi đến hồi kết, mà ngược lại, ngày càng diễn biến phức tạp. Trong khi đất nước lún sâu vào vòng xoáy bạo lực, thì đại dịch tiếp tục nhấn chìm Yemen vào khủng hoảng khi hệ thống y tế không được trang bị đầy đủ để đối phó với SARS-CoV-2. Một nhóm nhà nghiên cứu Trung Quốc đang tìm hiểu những bức tranh đá cổ dọc theo bờ bắc của hồ Napsto, nổi tiếng khu tự trị Tây Tạng thuộc phía Tây Nam Trung Quốc.
Họ hy vọng có thể làm sáng tỏ những bí ẩn còn sót lại lịch sử và tìm ra những biện pháp phù hợp để bảo vệ những tác phẩm quý giá này. Hang động tại quận Bangor của thành phố Nakuru là nơi có tranh đá cổ duy nhất ở Tây Tạng được bảo vệ cấp quốc gia. Nhóm nghiên cứu về vành đai hồ đã phát hiện hơn 400 bức tranh đá tinh xảo ở đây, trong đó có nhiều bức có nội dung về săn bắn trên cao nguyên. Trong hang số 1, các bức tranh tái hiện hình ảnh sống động như thật về thợ săn và các loài động vật hoang dã. Giáo sư Lee Won-sang, Phó Chủ tịch Học viện Nghệ thuật đá Trung Quốc cho biết, những bức tranh đá này mô tả các hoạt động săn bắn hoặc tương tác giữa người và động vật, chân dung động vật khá sống động, thể hiện độ tinh xảo ở mức cao của nghệ thuật tranh đá Tây Tạng. Ngoài ra, có nhiều bức tranh khắc họa muôn dáng vẻ của đại bàng. Hình ảnh đại bàng trong dáng vẻ lặng lẽ xuất hiện khá nhiều, đặc biệt là chúng có hình dáng giống con người và mang tính biểu tượng cao. Tại sao một con đại bàng lại được khắc họa đơn độc tại nơi hẻo lánh này? Có thể nó được người xưa tôn thờ như một dạng tín ngưỡng vậy. Giáo sư Lee giải thích, tại hang động số 2, các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra những ghi chép cổ bằng tiếng Tây Tạng xưa. Thống kê mới nhất cho thấy hơn 100 địa điểm có tranh đá cổ với hình ảnh các mẫu động vật, con người và nhiều biểu tượng khác đã được phát hiện ở Tây Tạng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.